Giá vàng hôm nay 21 tháng 11 năm 2022, SJC cao hơn thế giới 15 triệu đồng lượng. Giá vàng miếng SJC sáng ngày 21 tháng 11 không thay đổi dù giá thế giới giảm nhẹ. Vàng miếng SJC đang cao hơn thế giới 15 triệu đồng lượng. Eximbank mua vàng miếng SJC với giá 66,6 triệu đồng lượng, bán ra 67,4 triệu đồng lượng. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, SJC mua vào 66,6 triệu đồng lượng, bán ra 67,6 triệu đồng lượng. Trong khi đó, giá vàng nữ trang giảm 100.000 đồng mỗi lượng. Giá vàng nhẫn 4 số 9 xuống còn 52,9 triệu đồng ở chiều mua vào, bán ra 53,7 triệu đồng. Vàng nữ trang 4 số 9 có giá mua mềm hơn ở 51,868 triệu đồng, bán ra 53,168 triệu đồng. Giá vàng miếng SJC cao hơn thế giới lên gần 15 triệu đồng lượng, trong khi vàng nữ trang cao hơn từ 700.000 đến 1,2 triệu đồng lượng. Kim loại quý trên thị trường quốc tế sáng ngày 21 tháng 11 đã giảm 4 USD trên ounce, xuống còn 1.750 USD trên ounce. Đà bán chốt lời trạng thái của các nhà đầu tư đã làm vàng giảm những phiên gần đây, sau khi tăng với tốc độ khá nhanh 150 USD trên ounce, từ mức 1.630 USD trên ounce vào đầu tháng 11 lên 1.780 USD trên ounce. Các quan chức của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vẫn tiếp tục có những quan điểm phản đối những ý tưởng giảm tốc độ tăng lãi suất sớm khi dữ liệu lạm phát giảm trong tháng 10. Nếu lãi suất giảm tốc độ tăng, vàng sẽ phục hồi tăng lại mức 1.800 USD trên ounce và tiến lên mức 1.820 USD trên ounce. Giá vàng thế giới hôm nay. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 14 tháng 11 có xu hướng tăng sau khi đứng yên trong ngày nghỉ cuối tuần với giá vàng giao ngay tăng 1,2 đô la Mỹ lên mức 1.752,3 USD trên ounce, sau khi gần chạm mốc 1.780 USD trên ounce trong tuần trước. Vàng đang bắt đầu quay đầu giảm sau những bình luận diều hâu từ các quan chức Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Các nhà phân tích đang cảnh báo rằng việc giảm xuống dưới 1.750 trên ounce có thể kết thúc đợt tăng giá và mở ra cơ hội cho một đợt giảm giá mạnh hơn đối với kim loại quý. Mức độ phục hồi của vàng trong 2 tuần qua đã khiến không ít người ngạc nhiên. Tuy nhiên, chiến lược gia thị trường cấp cao Frank Chorley của RGO Futures cho rằng kim loại quý có thể đã tăng quá cao, quá nhanh. Cụ thể, vàng đã tăng từ mức 1.631 đô la Mỹ trên ounce vào đầu tháng 11 lên gần 1.780 USD trên ounce trong tuần này. Vàng đã tiến gần đến mức 1.800 đô la Mỹ trên ounce, và hiện tại thị trường đang chứng kiến một số hoạt động chốt lời. Có vẻ như giá kim loại quý đang đảo chiều. Chorley cho biết hôm thứ Sáu, ông cho rằng, ngoài theo dõi biến động của đồng bạc xanh, các nhà đầu tư nên chú ý nhiều hơn đến cách thức giao dịch của trái phiếu kho bạc Mỹ trong tuần này. Chuyên gia này dự báo nếu vàng đóng cửa dưới mức 1.750 đô la Mỹ trên ounce, giá kim loại quý này sẽ bắt đầu giảm, ở mức 1.725 đô la Mỹ trên ounce. Mọi thứ sẽ trở nên tồi tệ đối với vàng. Tuần qua, trong những phát biểu của mình, các quan chức Fed đang đẩy lùi kỳ vọng của thị trường. Một số người đã phản đối ý tưởng xoay trục sớm vì dữ liệu lạm phát thấp hơn trong báo cáo tháng 10. Fed đang củng cố quan điểm rằng họ sẽ tiếp tục diều hâu. Nếu lãi suất bắt đầu giảm, giá vàng sẽ tăng trở lại và có thể thử thách lại mốc quan trọng 1.800 USD trên ounce, thậm chí tiến gần hơn đến 1.820 đô la Mỹ. Chiến lược gia Chorley giải thích. Trước đó trong tuần, Phó Chủ tịch Fed Lyle Brainard tuyên bố rằng, mặc dù Fed đã làm rất nhiều, ngân hàng này vẫn còn nhiều việc phải làm. Trong khi đó, Thống đốc Fed Christopher Waller cũng lưu ý, một báo cáo không tạo ra xu hướng. Khi đề cập chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10, Chủ tịch Fed chi nhánh sưu tầm, Louis James Bullard cảnh báo Fed vẫn cần phải tăng lãi suất lên ít nhất 5,25%. Tuy nhiên, Fed vốn nổi tiếng với việc thay đổi giọng điệu của mình trong thắt chặt chính sách tiền tệ và Capital Economics dự đoán rằng lạm phát sẽ tiếp tục giảm xuống. Giám đốc kinh tế Bắc Mỹ của Capital Economics Paul Atwood cho biết, chúng tôi vẫn tin rằng CPI sẽ giảm trong những tháng tới. Điều này có nghĩa là lãi suất cho vay đạt đỉnh ở mức thấp hơn 4,5% đến 4,75% vào đầu năm tới. Trong tuần này, thị trường sẽ theo dõi biên bản cuộc họp tháng 10 của Fed và các phát biểu khác từ quan chức Fed. Nhà phân tích thị trường cấp cao Edward Moya của Oanadea nói rằng tâm lý e ngại rủi ro có thể sẽ ổn định và vàng có thể sẽ giảm xuống thấp hơn. Nhà phân tích thị trường cấp cao Edward Moya của Oanadea cũng nhận định rằng vàng khó giữ được mốc 1.750 USD trên ounce trong tuần này.